Xin chào các bạn, thưa các bạn, tại video này Khang Audio giới thiệu đến các bạn một cái bộ âm thanh mà Khang Audio đặt tên là T154, có giá trị là 154 triệu. Hệ thống âm thanh mà Khang Audio setup mong muốn hướng tới cho các bạn để trải nghiệm với những cái dòng nhạc trữ tình, dòng nhạc bolero với cái khả năng trình diễn âm thanh nó hết sức là quyện, hết sức là tình cảm, hết sức là đầm trầm ấm. Sở dĩ và chúng tôi mong muốn được thực hiện cái điều này và làm được tốt được các cái dòng nhạc này bởi vì nó được cấu tạo bởi những các cái thiết bị analog là âm ly bóng đèn 300B kết hợp với dòng loa cổ 500 Anico của Hãng Saba, và cái tiếng trầm nó được hình thành và làm nền cho cái hệ thống âm thanh hoạt động, đó chính là trên cơ sở của những cái loa Sharp GL110 chuyên cho chơi audio. Khang Audio setup bộ này bao gồm có một đôi loa mang nhãn hiệu Trioka, một chiếc loa trầm của hãng GL mang ký hiệu 110, một cái ampli bóng đèn 300B, một cái đầu CD của hãng Pioneer, và một cái hệ thống gồm một đôi kệ gỗ ốc chó tự nhiên. Hệ thống phụ kiện bao gồm có 4 cái dây nguồn có nguồn gốc là của Thụy Sĩ mà do Khang Audio DIY, kết hợp với một cái lọc điện gỗ vỏ ốc chó và hệ thống dây AV và dây loa dây AV của hãng Vanderhui, dây loa của Hitachi. Ngay sau đây tôi muốn mời các bạn nghe một cái đĩa nhạc với một cái bài Sao Đành Xa Em, bài số 10 các bạn nhé. Đêm nay một mình em cô đơn dưới ánh đèn vàng, đêm nay để hồn em ghi hoang trong cơn đau, nghe nước mắt mặn lời. Trong cơn mê em đã khóc nhiều rồi, khói thuốc nào đưa em vào dĩ vãng, hơi men nào đưa em vào tương lai. Mưa rơi giọt lệ rơi theo nhau dẫm nát hồn người, trăng rơi cuộc tình ta chia phôi. Em thương anh cho anh hết nụ cười, em yêu anh cho anh hết cuộc đời. Góp nỗi sầu em chôn vùi quá khứ, gom cơn buồn em xa người hôm nay. Bờ môi giờ lạnh giá, mùa xuân tàn không hay, bàn tay nào buốt ra chờ anh về đêm nay. Mưa vẫn rơi rơi giữa dòng đời, anh vẫn đi, anh quên mất một người. Sao đành xa em, sao đành quên em, sao đành bỏ em. Yêu nhau một đêm xuân, bên anh em đánh mất đường về, xa nhau tàn mùa xuân không hay.
mong bắt ánh mặt trời. Em quay lưng mong trốn tránh loài người. Tiếng hát buồn anh ru người phút cuối. Xa anh rồi em còn gì anh chờ anh về đêm.